cái nhôm này mà Sau đây tôi sẽ cắt thử đoạn nhôm sinh pha kem đỏ Quảng Đông cho anh em có thể trải nghiệm. Cắt đi em. Đây. Đây là cái nhôm gọi là dày nhất trên thị trường hiện tại, nhôm sinh pha. Đấy. Quảng Đông nhập khẩu. Này dày 2 ly 2. Cắt với con máy cắt nhôm hai đầu 07 này. Dòng này dòng một pha anh em nhé. Cả một pha cả ba pha. Máy cắt khởi động rất là êm. Vết cắt đây là vết cắt anh em nhé. Đấy. Rất là ngọt và mịn. EDC. Đây thì mặt này là EDC của nó.